Hello, chào tất cả mọi người. Mình là Kim Quy. Đây là channel của mình. Công việc của mình là DOP. Và trong cái channel của mình thì mình sẽ chia sẻ những cái kiến thức, những cái kinh nghiệm về bản thân mình khi mà mình thực hiện những cái project liên quan đến phim, ảnh, tất cả mọi thứ. Mình hy vọng là những gì mình chia sẻ sẽ giúp ích được một chút nào đó cho các bạn trong công việc của các bạn. Đến với cái video đầu tiên này thì Quy cũng đắn đo về nhiều cái chủ đề khác nhau, nhưng mà Quy cảm thấy cái chủ đề này nó ổn, đó là làm sao để thực hiện một cái music video chi phí thấp. Không biết các bạn thích không? Ok, moving on. Chuột kích tóc mọc ống nơi đây không ngại va chạm. Đồ nào ăn thì ăn, cúng thì cúng, có cần ta phải nhắc lại. Thiện style, nhiệt độ trên vành môi từ miệng. Và đến với chủ đề ngày hôm nay mà Quy sẽ chia sẻ với tất cả mọi người, đó là làm sao để thực hiện một cái dự án MV chi phí thấp, gọi là MV low budget đó. Nói chút xíu về MV. MV là cái gì? MV là định nghĩa của nó nha, là một cái bài hát kết hợp với lại một cái đoạn phim để làm cái công việc của nó là để quảng bá hình ảnh cho cái bài hát đó, thương mại, khuyến mại hay như thế nào đó cho cái sản phẩm âm nhạc đó. Và qua một cái thời gian dài như vậy á thì MV nó đã thay đổi rất là nhiều. Từ những ngày đầu tiên cái bài Dallas Morning đó là người ta quay trên một cái background đơn giản thôi, tới việc chuyển biến từ cái người nghệ sĩ đó họ sẽ biểu diễn trên sân khấu và camera nó sẽ tường thuật lại tất cả cái đó, cho đến kết hợp nội dung phim, ảnh. Nói tóm lại là cái công việc của cái MV đó là làm sao để mà thương mại hóa cái sản phẩm âm nhạc đó, thay vì nó là một cái sản phẩm audio. Thì con người mình mà nghe và nhìn, thì khi mà đáp ứng cái phần nghe rồi, con người mình muốn nhìn nhiều hơn, và đó là MV ra đời. Ok rồi, vậy làm sao để thực hiện một MV chi phí thấp? Đầu tiên á, là muốn thực hiện một cái MV chi phí thấp thì ít nhất mình cũng phải biết rõ là cái hệ thống để sản xuất ra một cái MV nó như thế nào. Đây, Quy chia sẻ với mọi người. Đầu tiên á là phải có cái phần treatment, thứ hai là storytelling, và thứ ba là sync stream nha. Rồi, treatment là gì? Treatment nó giống như là một cái kim chỉ nam cho cái sản phẩm âm nhạc đó vậy đó. Nếu như một bài hát mà không có treatment nó sẽ rất là lan man. Nó giống như là một cái hướng đi cụ thể cho bạn. Ví dụ như đây là một bài nhạc ballad và buồn, hoặc là đây là một bài nhạc hip hop và nó rất là Âu Mỹ. Đây là một bài nhạc lo-fi theo kiểu Nhật Bản đó. Bạn phải có cái phần treatment đó để bạn định hướng cái nội dung của MV của bạn, cũng như tất cả những cái gì về hình ảnh của bạn trong cái MV đó theo một hướng nhất định. Nó không bị lan man, nó không bị muốn làm gì làm, xong rồi lúc mà bạn ghép vô thì bạn cũng không có một cái hướng nào cụ thể, cái tổng quan nhìn cho cái sản phẩm âm nhạc của mình. Rồi, phần thứ hai, storytelling là gì? Storytelling là câu chuyện để kể á. Ví dụ như trong cái sản phẩm âm nhạc đó, thường là sản phẩm âm nhạc thì lúc nào cũng đa dạng, đa màu sắc. Nhiều khi là nó sẽ nói về một cuộc tình của một cô gái nào đó, hay một cuộc tình của một chàng trai nào đó. Mỗi sản phẩm âm nhạc thì mình thấy hình như là thường là nó sẽ có câu chuyện đi đôi với lại cái phần audio đó. Thì cái phần storytelling này nó giống như là bạn thực hiện một cái phim vậy đó, giống như một cái script, cái kịch bản phim vậy đó, là cái bài hát này nó nói cái gì, bạn cụ thể hóa nó trên cái phần MV đó. Một số cái MV của bên nước ngoài á, thì cái phần storytelling này nó cũng nhiều khi nó không ăn nhập gì tới bài hát đó, cho nên là nhưng mà mình phải có storytelling, tại vì không có storytelling thì cái MV của mình nó sẽ không còn giống cái MV nữa, nó giống một cái travel clip hơn. Rồi, cái phần cuối cùng là sync. Thì MV mà nó phải có một cái gì đó nó khác biệt với tất cả những thứ còn lại, thì sync là thứ đó. Mà dần dần theo thời gian đó thì cái số lượng mà sync xuất hiện ở trong MV nó cũng giảm dần đi rất nhiều rồi. Nhưng mà thực sự ra là nếu như mà MV mà không có khung sync á thì khó thể nào nói nó là một cái MV đó. Nhiều khi nếu như mà nó không có sync nha, và mình chạy lyric thôi thì nó có thể là một cái lyric audio mà, đúng không các bạn? Đúng không? Bởi vậy phải có sync. Yeah. Rồi, thì cái sườn bài, cái bố cục của một cái music video thì nó sẽ là như vậy.
Vậy thì làm sao để cho nó chi phí nó thấp xuống? Bây giờ mình tìm hiểu tới phần chi phí nha. Đầu tiên á là một cái MV á, cái phần chi phí nó sẽ tác động nhiều nhất vào hai thứ. Một là treatment, hai là equipment. Về phần treatment, tại sao treatment nó dính tới chi phí? Là tại vì nè, cái mong muốn của cái định hướng nội dung đó nó tác động trực tiếp vào những gì mà bạn có thể thực hiện được. Ví dụ như bạn nói thế nào, bạn muốn quá nhiều thứ, xong rồi bạn quay qua bạn nói là mình chỉ có nhiêu đây chi phí thôi. Vậy tại sao mình không giản lược cái việc đó đi ngay từ đầu, đúng không? Bởi vậy cái phần treatment nó ảnh hưởng tới chi phí rất là nhiều. Nếu như bạn mà muốn tối giản nó thì bạn phải lọc lại phần treatment đó, thì ở đâu, ở phần nào nó là cô đọng nhất và nó là cần thiết nhất cho cái sản phẩm âm nhạc đó. Mọi thứ muốn đều dồn vô hết, thì tới lúc đó khi mà nhìn lại cái treatment đó, bạn sẽ cảm thấy nó rất là lan man. Nó không có một cái định hướng nào nhất định hết, nó chỉ có một định hướng chung chung, và tất cả những thứ bạn muốn bạn dồn vô. Xong rồi bạn lại gặp vấn đề là những cái thứ bạn muốn đó nó phải trả một cái lượng chi phí rất là lớn cho cái việc thực hiện những cái nội dung mà bạn muốn trong phần treatment đó. Bởi vậy đâm ra cái phần treatment đó nó ảnh hưởng tới chi phí rất là nhiều. Để làm sao mà giảm thiểu được cái chi phí của nó thì chỉ có nước là giản lược cái phần nội dung ở trong phần treatment đó xuống thấp nhất có thể và nó gọn nhất có thể, thì bạn có thể tiết chế được cái kinh phí. Và phần thứ hai, equipment, thiết bị. Bạn không thể nào mà bạn đi quay bằng một cái con Ari Mini và bạn muốn cái đó là một sản phẩm low budget được hết, trừ khi là con Ari Mini đó nhà bạn mua thôi, đúng không? Tại vậy nó ảnh hưởng trực tiếp tới phần chi phí là vậy đó. Rồi cũng chia sẻ một chút xíu là cái động lực nào để khiến mà một cái dự án mà low budget nó được hình thành. Cái động lực lớn nhất là đến từ phía các bạn á, và mình cũng chia sẻ luôn là bản thân mình cũng đã thực hiện rất nhiều dự án mà low budget, chi phí thấp. Tất cả những dự án đó nó đến từ mình là chính. Tại sao? Tại vì nhiều khi là mình thích cái bài nhạc đó quá, hay là nhiều khi là mình chơi thân với cái cô ca sĩ đó quá, rồi mình với lại cái người bạn đó, hai người cùng muốn thực hiện cái sản phẩm đó quá, cho nên là mình với người bạn đó cùng hướng cái sản phẩm nó về một cái hướng chung mà cả hai cùng muốn, để thực hiện nó làm sao mà cái chi phí nó thấp nhất. Chứ không phải là ok mình chia sẻ ở đây, mình hướng dẫn các bạn làm sao để thực hiện cho nó chi phí thấp để mình tuyên truyền cái việc mà phá giá hay gì đó, thì cái đó không có nha. Ok, rồi một cái phần nữa, làm sao để mà chi phí thấp, cái chi phí mà bạn muốn cho nó thấp xuống hết mức có thể, thì mình cho bạn một lời khuyên nè, đó là bạn làm tất cả mọi việc ở phần tiền kỳ, tức là tiền sản xuất á, tức là trước khi ra ngoài sản xuất, thì người ta gọi cái quá trình đó là tiền sản xuất. Thì khâu đó, cái công đoạn đó bạn làm kỹ bao nhiêu, thì đến lúc mà bạn on set và bạn thực hiện cái sản phẩm đó, nó sẽ càng giảm thiểu chi phí bấy nhiêu. Mình thí dụ nha, nếu như bạn đi scout location trước thì chắc chắn là bạn sẽ biết được là cái giá trị của location đó là bao nhiêu. Bạn sẽ có rất là nhiều lựa chọn khác cho cái phần giá trị đó để mà giảm cái chi phí đó xuống. Đó là chỉ là một cái ví dụ thôi. Cái tip thứ hai mà mình muốn chia sẻ với bạn, cái tip này nó hơi khó đó, đó là mấy bạn sẽ không tin vào may mắn nữa. Mấy bạn hãy làm tất cả mọi việc mà nó chắc chắn là nó sẽ đúng như vậy. Cái việc khó ở đây đó là bạn sẽ ghi chép lại và bạn tường thuật lại tất cả những việc đó vào trong cái điện thoại của bạn á. Ví dụ như mình, thí dụ là mình đi nha, mình đến một cái địa điểm mình scouting nó, mình đến đó mình scout, sao ngay trong cái buổi scout đó mình sẽ hình dung trước được là ở cái chỗ này tôi sẽ quay những cái shot nào, thực hiện cái việc đó như nào. Ra đó bạn sẽ không còn là may rủi nữa, bạn sẽ không có phải là bạn chạy ra đến đó xong rồi bạn tới đó bạn chỉ hẹn trước với người bạn mình là tao mày tới chung cư đó nha, xong rồi bắt đầu bạn tới chung cư đó, bạn ráp máy lên, xong bắt đầu bạn với người đó mới bắt đầu đi chụp vòng tìm kiếm một cái sự may mắn nào đó để có một shot hình đẹp. Thì đừng nên như vậy nữa, hãy cụ thể hóa nó ra để cho cái dự án chi phí thấp nó không phải là bạn làm cho nó thấp. Sản phẩm cho dù thấp hay cao đi chăng nữa thì nó cũng là sản phẩm của mình mà, nên đừng có cầu vào may mắn nữa. Hãy hiện thực hóa nó ra, cụ thể hóa nó ra. Ví dụ như bạn đến cái cầu thang đó hay là một cái hành lang đó, bạn muốn quay bao nhiêu shot, bạn hãy hình dung ra trước, bạn hãy cầm điện thoại bạn chụp screenshot trước những cái shot đó, rồi bạn sẽ thực hiện như thế nào, rồi hãy bắt đầu cái ngày quay đó. Chứ đừng để đến cái ngày quay đó bạn bắt đầu làm cái chuyện là bạn với người đó đi tìm kiếm những cái shot hình. Như vậy nó chỉ tốn thời gian, nó tốn kinh phí thôi. Rồi
Nói về phần cuối cùng, một cái sản phẩm low budget nó có phải là sản phẩm tốt hay không á, tùy thuộc vào chính bản thân các bạn á. Mình nói ví dụ như mình chia sẻ thôi. Hồi trước mình có thực hiện một cái sản phẩm chung với người bạn của mình, đó là Likio. Em đây không giỏi thả thính, em chẳng phải dân cầu cá. Hai ta sẽ là cặp đôi hạnh phúc nhất khắp vùng châu Á, anh ơi. Đếm đi đếm lại mình quay cái đó trong vòng khoảng có 2 tiếng đồng hồ. Tổng cái cost budget để sản xuất cái video đó nó chỉ tầm 300-400 ngàn thôi. Nhưng mà về cái chất lượng của nó, đánh giá chung mặt tổng quan thôi nha, thì nó cũng được khoảng 3 triệu mấy view. Ít ra cũng có 3 triệu mấy người coi cũng được. Cái câu chuyện ở đây đó là không phải cái sản phẩm chi phí cao thì nó sẽ đẹp, mà cái sản phẩm chi phí thấp thì nó sẽ xấu. Xấu hay đẹp á là do chính bản thân các bạn á, cái góc nhìn nghệ thuật của các bạn về cái sản phẩm nó như thế nào á, nó mới là quan trọng á. Nhiều khi cái MV đó, cái sản phẩm đó bạn phải bỏ vô mấy trăm triệu thì nó mới đẹp, không có. Hay là bạn quay cái shot đó, bạn phải cầm Red Ari bạn ra bạn quay nó mới ok. Thật sự ra là mình có nhiều hướng để mình giải quyết vấn đề, quan trọng là cái góc nhìn nghệ thuật của cá nhân của mỗi con người á, nhìn vô nó như thế nào. Ví dụ như là đẹp với lại người này người kia chưa chắc là đã đẹp với bạn, mà đẹp với bạn chưa chắc là đẹp với lại tất cả mọi người. Thì quan trọng là mình thể hiện được cái tôi của mình ở trong cái sản phẩm đó, và tối ưu hóa, đặc biệt nha, là tối ưu hóa những gì mà mình đang có thì bạn mới làm chi phí nó thấp xuống được. Chứ còn mà bạn cố gắng bạn dồn hết tiền của ekip lại, xong bạn thuê một con Red bạn on set lần đầu tiên á, thì mình hứa với bạn luôn, bạn cũng không bao giờ mà bạn sử dụng nó tốt bằng là cái điện thoại hay là một cái máy bình thường mà bạn đang sử dụng hàng ngày. Dạ, sau khi đã chia sẻ xong thì tất cả những chia sẻ nãy giờ mình chia sẻ nó mang tính kinh nghiệm và cá nhân của mình. Khi mà mình giải quyết những cái project đó, mình đã thực hiện nó như vậy, nhưng mình chia sẻ lại với các bạn. Hy vọng là những cái thứ mà mình chia sẻ nó sẽ giúp ích tốt cho các bạn. Dạ, xong rồi, quá.